Alo, nay sửa cái bài số 3 đề thi học sinh giỏi thành phố Khánh Hòa năm 24-25 vừa rồi, dãy số và tổng. Tóm tắt cái đề như sau: cấp số cộng là một dãy số hữu hạn và vô hạn kể từ số hạng thứ hai trở đi mỗi số hạng đều bằng số hạng đứng trước nó cộng với một số d không đổi. D được gọi là không sai. Cấp số cộng thì hầu như là các bạn đã thi học sinh giỏi đều biết hết. Ví dụ 2, 5, 8, 11, đây là một cấp số cộng. A1 bằng 2, số hạng đầu bằng 2, công sai là 3, cứ thế cộng lên. Thế thì đề nó ra là nhập số phần tử đầu tiên và nhập số phần tử, rồi phần tử đầu tiên và công sai. Yêu cầu hiển thị dãy số theo quy luật trên và tính tổng các số trong dãy. Ví dụ 1, n bằng 5, số đầu tiên là 2 và công sai là 3. Như vậy là số đầu tiên là 2, 2 cộng 3 là 5, 5 cộng 3 vậy. Như vậy thì phải làm cho đủ 5 số, n 5 số và tổng các số này là bằng 40. Ví dụ 2 là 15 số, 1, 2, 3, 4, 15 số. Số hạng đầu là trừ 15 và 15 cộng với 5 là trừ 10, trừ 10 cộng 5 lên, cứ thế là cộng sai và tổng các số này là 300. Hai ta đi vào thẳng luôn. Đề không cho là n bằng bao nhiêu ha, thì ta cứ khai dư ra lón n d a và khai cái s bằng 0. Đi vào luôn. Sin n a, chỗ này ta lưu ý nhập theo đúng thứ tự ha. Dùng for là nhanh nhất, y đi từ 1 đến n. Vừa xuất luôn, chúng ta khỏi đưa vào mảng, giải trực tiếp luôn. Xuất số hạng đầu tiên là a, được cái nào thì lấy s bằng s cộng a. Viết này ra cho nó dễ nhìn. Sau đó là số hạng thứ sau là a sẽ bằng a cộng với d, và ra khỏi vòng lặp thì xuất cái tổng đó ra. Tổng s. Đầu tiên là 5, 2, 3. Số thứ hai 15 số, số đầu là trừ 15. Thứ ba là 5. Tổng 300. Ok. Bây giờ ta thử code bằng Python xem sao. Cũng vậy. N A D map int input. Ta khởi gán biến s bằng 0 for i in run 1 đến 15 là n cộng 1. Xuất số hạng đầu tiên, sau đó lấy s bằng s cộng với a, và a mỗi lần tăng lên đúng bằng một cái lượng là công sai. Tổng rồi, đầu tiên là 5, 2, 3, 5, 2, 3. Sorry, cái tổng s 5, 2, 3, tổng 40. Ta chạy lại số khác là 15 số, số hạng đầu là trừ 15, số hạng sau là 5, công sai là 5.
tổng 300. Cảm ơn.